Good. Good morning, class. Hello. Today I will come back with Unit 9, Preserving the Environment. Chào các em, hôm nay thầy sẽ quay trở lại với bài số 9, Bảo vệ môi trường. In this unit, you will study include language. We study vocabulary, words and phrase related to the environmental impacts and way to protect the environment. Chúng ta sẽ học từ vựng và cụm từ liên quan đến ảnh hưởng của môi trường, ảnh hưởng đến môi trường và những cách để bảo vệ môi trường. In pronunciation, we study stress in three-syllable noun. Trọng âm của danh từ ba âm tiết. In grammar, we study reported speech. Phần ngữ pháp chúng ta sẽ học phần câu trực tiếp, gián tiếp. Đấy là những kỹ năng mà hôm nay ta có thể sẽ làm việc với. Right. So, in this unit, we will study getting started. Unit 9. Right? Come on. All right. I want you to look at the screen, please. That is the earth, right? And we have environment surrounding the earth. Môi trường đó là những thứ xung quanh, bao quanh trái đất chúng ta và con người chúng ta. Right? We have right? Air, water, humans, plant, soil, animal, không khí, nước, con người, thực vật, đất đai và động vật. Đây ta còn gọi là những thứ xung quanh, đó gọi là môi trường. Right. Right now I want you to listen to the conversations of the getting started. Bây giờ chúng ta sẽ nghe đoạn hội thoại trong phần getting started first. Now, listen to the conversation between Nam father and Nam. What are you doing now? I'm writing for my school newsletter. What are you writing? Well, the editor has me to write a letter giving to plenty of advice on environmental conservation. So far, I haven't had a day. Have you used the web search engine to find the information? Yes, I have. However, it was confusing because I got too many search terms and web pages about that. Well,
All right. Now, um, you have just listened to the conversation between Nam and Nam father. Các em vừa nghe đoạn hội thoại giữa hai bố con Nam và hẳn chúng ta sẽ nghe thấy rất nhiều từ liên quan đến về môi trường. Right now, we have some words for us free first. Right, we have the first word, editor. Editor. What does editor means? Biên tập viên. Preservation. Preservation. Thầy muốn các em ghi lại các từ vựng nào. Preservation. Bảo tồn. Confuse. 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 Khó hiểu. Impact. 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 Ảnh hưởng. Deforestation. Deforestation. Phá rừng. Global warming. Global warming. Nóng lên toàn cầu. Fossil fuel. Fossil fuel. Nguyên liệu hóa thạch. Depletion. Depletion. What does depletion mean? Xóa bỏ. Now, editor. Nào, các em ghi ở vở nào. Editor. Editor. Biên tập viên. Preservation. Bảo tồn. Preservation. Bảo tồn. Confuse. Confuse. Lẫn lộn. Impact. Impact. Ảnh hưởng. Deforestation. Deforestation. Phá rừng. Global warming. Global warming. Nóng lên toàn cầu. Fossil fuel. Fossil fuel. Nhiên liệu hóa thạch. Depletion. Sự suy yếu cạn kiệt. Depletion. Depletion. Suy yếu cạn kiệt. Nào các em đọc lại cho thầy một lượt nào. Editor. Editor. Preservation. Preservation. Confuse. Confuse. Impact. Impact. Deforestation. Deforestation. Global warming. Global warming. Fossil fuel. Fossil fuel. Depletion. Depletion. Right? Now, we come back to the book 3. Vừa rồi chúng ta đã có một số từ vựng để hiểu bài hơn về cái phần đoạn hội thoại giữa hai cha con của Nam. Ta sẽ bắt đầu làm các bài tập.
Now, label the photo with the words and fill in the box, then use the dictionary to check the meaning. Pollution. Các bạn biết pollution đó. Pollution, ô nhiễm. Polar ice melting. Polar ice melting. Tan băng ở các cực. Fossil fuel. Fossil fuel, nguyên liệu hóa thạch. Greenhouse effect. Greenhouse effect, hiệu ứng nhà kính. Deforestation. Deforestation. Right. Nào, bây giờ các bạn sẽ sử dụng các từ này để nối vào các bức tranh cho phù hợp. Hãy đặt tên cho các bức tranh. Lấy ví dụ hình ảnh đầu tiên, bức tranh 1 ta sẽ phải dùng là gì nhỉ? Đó là ta chọn greenhouse effect trước xem. Đấy. Thì muốn các bạn có 2 phút để điền các bức tranh. Nào, come on. Alright, have you finished? Come on, now we check the answer free. Picture 1, greenhouse effect. Picture 2, pollution. Picture 3, deforestation. Picture 4, polar ice melting. Picture 5, fossil fuel. Now, again, greenhouse effect, pollution, deforestation, polar ice melting, fossil fuel. Okay? We have task 3. Reach the conversation again between Nam and his father. Add and answer the following question. How many questions have you got? Alright, you have 6 questions. Now, trước hết chúng ta sẽ phải nhìn vào câu hỏi và tìm xem trọng tâm câu hỏi người ta yêu cầu gì. Now, number 1. What is Nam doing for the school newsletter? Và ở đây ta phải có những từ khóa đó này. What school newsletter, làm gì cho bức tranh viết thư giới thiệu của nhà trường. Number 2, what does the editor ask Nam to write about? So, what, write about. Đây là những từ khóa. What does environmental impact mean? Vậy, environmental impact mean. Ảnh hưởng của môi trường là gì? Why is Nam interested in environmental impact? Why interested in impact? Nào, các bạn gạch chân những từ để cho thấy này. Number 5. Nam name the threats to the environment mentioned in the conversation. Name
threats. Hãy liệt kê những cái mối đe dọa. What is the biggest threat to the environment in your neighborhood? What's threat in your neighborhood? Cái mối đe dọa trong cái khu phố, cái khu vực bạn sinh sống là gì? Thì ở đây là những cái từ khóa rất quan trọng để ta có thể làm được. Now, I want you to spend 6 minutes on the text and try to answer the question. 6 minutes for you. Come on. Các em hãy quan sát kỹ các cái câu hỏi, đặc biệt là các cái từ khóa. Các từ khóa này sẽ liên quan đến các bài đọc. Thế thì các cái từ này nó sẽ nằm trong bài đọc. Lưu ý nhìn kỹ bài đọc để trả lời. Okay, now, what is Nam doing for the school newsletter? Now, we check the answer. He is writing a letter for the school newsletter. Anh ấy đang viết bức thư cho thư giới thiệu của nhà trường.
The editor asked Nam to write some practical advice on environment preservation. Nhà biên tập thì yêu cầu Nam phải viết một số các cái lời khuyên hữu ích về việc bảo vệ môi trường. Number 3. Environmental impact means the negative influence on or effects on the environment. Cái ảnh hưởng của môi trường có nghĩa rằng những ảnh hưởng tiêu cực hoặc những cái ảnh hưởng đến cái môi trường xung quanh. 4. Why? Because he thinks if we can see the impact on the environment, we will know how to protect it. Bởi vì khi mà chúng ta biết cái ảnh hưởng lên môi trường thì chúng ta sẽ biết làm thế nào để bảo vệ chúng. 5. They are deforestation, pollution, global warming, fuel depletion, polar air melting, and the rise of sea level. Những cái mối đe dọa chính là phá rừng, ô nhiễm, nóng lên toàn cầu, sự cạn kiệt nhiên liệu, tan băng ở các cực và nước biển dâng. Number 6. Câu hỏi này rất là đa dạng, có thể tùy theo cái môi trường mình sống. For example, in my neighborhood, the biggest threat is the soil pollution and noise pollution. Ở khu vực thầy sống thì nó có những cái ô nhiễm như là đất và ô nhiễm tiếng ồn. Đấy. Ở khu vực nhà em thì nó có những cái nhà các em có những cái khu vực khác nhau, rất là tùy thuộc. Right. Ta vừa trả lời xong 6 câu hỏi, bây giờ thì muốn các em ghi vào vở nào. Trả lời vào vở, sửa vào vở. Các em có 2 phút. Câu số 2, câu số 3, câu số 4, câu số 5 và câu số 6 thì nó tùy thuộc các em. Right. Okay, now ở đây ta sẽ có một số phần từ vựng, một số từ vựng vừa rồi ta làm và ta sẽ hoàn thành cái phần này trong buổi ngày hôm nay. Phần vocabulary. Complete the sentence with the words from the book. Pollute, ô nhiễm. Global warming, nóng lên toàn cầu. Greenhouse effect, hiệu ứng nhà kính. Deforestation, phá rừng. Preserve, bảo tồn. Depletion, cạn kiệt. Fossil fuel, nhiên liệu hóa thạch. Damage, tàn phá. 2 is to keep and protect something from damage, change or waste. So, 2
to preserve. Và thầy đã làm mẫu câu 1 và thầy muốn các bạn dành thời gian để làm câu số 2 đến câu số 8. Nào ta xem xét nào. Ta xem xét các từ quan trọng. Ví dụ câu số 2. The removal or cutting down of tree. This is very important word. Underline it. Removal or cutting down trees. Number 3. Non-renewable energy resources such as coal, fuel, oil, and natural gas. Number 4. To make air, water, soil dirty. 5. Earth's atmosphere traps certain gases such as carbon dioxide. 6. A gradual increase of temperature on Earth's surface. Using up or reducing something like energies or resources. 8. Harm or injure that makes something less valuable or able to function. Các bạn có 4 phút làm bài cho thầy. Các em dành 4 phút để tìm các cái phần từ vựng phù hợp để điền vào chỗ trống.
Nào, ok. Nào, chúng ta quay trở về câu số 2. Now, let's check the answer, please. Deforestation is the removal or cutting down all tree in area for urban uses and farmland. 3. Fossil fuel are non-renewable energy resources such as coal, fuel, oil, and natural gas formed from dead plant and animal underground. 4. To pollute is to make air, water, or soil dirty or unclean. 5. The greenhouse effects occur when the Earth's atmosphere traps certain gases such as carbon dioxide, alcohol, and water vapor that make the Earth's surface warmer. Global warming is the gradual increase of temperature on Earth's surface due to greenhouse effect. Depletion. Depletion is the using up or reducing something like energy or resources. Damage. Damage is harm or injury that makes something less valuable or able to function. Alright, chúng ta vừa ôn luyện 8 từ vựng và 8 từ vựng này là từ vựng rất là quan trọng. Trong phần getting started, người ta muốn truyền tới cho các em. Nào, come on. Again, preserve, deforestation, fossil fuel, pollute, greenhouse effect, global warming, depletion, damage. Right? Chúng ta đã vừa sử dụng 8 từ vựng. Nào, bây giờ ta sẽ chuyển sang cái phần từ vựng. Ở đây, complete the table with the word from the box. Protection. Đây chính là danh từ của động từ protect. Và người ta yêu cầu ta sẽ điền vào các cái ô còn thiếu. Ví dụ preserve, ta sẽ tìm danh từ của preserve ở trên các cái hộp trên, điền vào khoảng trống phù hợp. Các bạn có 2 phút. Alright, now preserve. Chúng ta sẽ có những đáp án sau. Preserve, preservation, contaminate, contamination, consume,
consumption, deforestation, pollution, depletion. Vậy thì ta lưu ý là các cái vị trí của từ trong câu hoặc là cấu tạo tôi có thể nói về các cái chức năng của chúng. Một danh từ thì đứng ngay đằng sau một cái đại từ xác định an, the, cho, some hoặc một giới từ giống như for cũng thể thành lập với đuôi tion, asian và et. Một động từ thì đứng ngay đằng sau một đại từ đóng vai trò làm chủ ngữ hoặc là một giới từ to hoặc là động từ khuyết thiếu có thể thành lập với các đuôi ed or ing. Right? Now again, protect, protection, preserve, preservation, contamination, consume, consumption, deforestation, pollute, pollution, deplete, depletion. Alright, by getting started của Unit 9 đến đây là hết. Các em sẽ học trong vòng 36 phút. Thầy muốn các bạn về nhà ôn luyện học từ vựng mới cho thầy trong bài số 9. Cảm ơn các em đã theo dõi. Thank you. Goodbye.